Sorry about that. Good. Okay, let's try it again. Luckily, I just saved some. I just updated it last night. That's why I got lucky. I usually don't do this. I have too many PCs. Okay. Say that. Now it's local. Hey, how's everyone today? Anyone has a good joke that we could hear? God. Okay. We on slide 1268 of the Earth Store Sutra. The green ray and the great green ray. Hào quang tướng quang lục và tướng quang lục lớn. The green here is between the blue and the yellow. Okay, that's the color between blue and yellow. Màu xanh, màu lục này là màu giữa màu xanh đậm đó, với là màu vàng. The green here represent vows, the vow paramita. Before last week we talked about the azure, which represents prajna. Okay, now this represents vows. Experience. Last week we talked about experience. Now this vows. Okay, they go through the 10 paramitas. By the way, make cái quang này. The 10 rays, different colors, represent the 10 paramitas. Mấy cái 10 cái hào quang này á, là tượng trưng cho 10 cái ba la mật. Now we are on to number 8. The 8th ray is a green color representing vows. Tượng trưng cho cái nguyện. Okay. You vow, the bodhisattvas and the Buddhas vow to enter the sea of birth and death, to cross over folks like us who are in suffering and in difficulties. Chư Phật Bồ Tát lập cái nguyện là sẽ vào cái bể khổ, bể của sanh tử, để mà giải thoát chúng ta, giúp chúng ta liễu khổ và giải thoát được những cái khó khăn. Okay. Only the Buddhas and Bodhisattvas would make that kind of vow. The Hinayana people, they don't have that kind of vision. By the way, they have this kind of dharma. Chỉ có bên Đại Thừa mới có cái pháp này thôi. Bên Nguyên Thủy họ không có cái pháp này. Okay? Because it turns out that this entering the seat of birth and death is a rather precarious proposition. Nói thiệt quý vị, khi mà vào cái biển sanh tử này, một chuyện rất cực kỳ nguy hiểm. Okay, that's why the arhats, when they realize they're free from it, they say, I'm not going back here because it's too dangerous. Even I myself have no control over this. Okay. Ngay những ngài A-la-hán, tứ quả A-la-hán, khi họ đắc được tứ quả rồi, họ thấy được cái sự nguy hiểm của cái sanh tử. Họ nói họ không thể nào trở lại sanh tử được. Họ né cái biển sanh tử này. Nhất định không muốn sanh tử và cái chuyện sanh tử.
So the arhats knew better. They said, this birth and death thing here is extremely dangerous. They are ill-equipped they have no dharma to handle the problems associated with entering birth and death. Thành ra bên những ngài Nguyên Văn, Thanh Văn, người ta không có cái pháp để mà giải quyết vấn đề cái khó khăn từ cái sanh tử ra, thành họ né cái sanh tử. Ngược lại những ngài Bồ Tát á, Phật Bồ Tát á, thì muốn thiệt sự phát cái huệ, thành ra phải vào cái biển sanh tử mới thật sự phát được cái huệ. On the other hand, the Bodhisattvas and the Buddhas knew better. They said that if they want to ultimately unfold their ultimate wisdom, then they have to enter the sea in birth and death. And therefore, even though they do realize that they is extremely dangerous, but in the danger, then you have a bigger return on the chance you're taking. Ngay trong cái nguy hiểm đó thì cái mà lợi tức của họ, cái lợi của họ nó lớn hơn là cái không có cái nguy hiểm. You see the problem we have in a business world we known as higher risk, higher return. That's what the nature of the beast. Trong cái việc quản trị xí nghiệp về tài chính thì chúng tôi có cái câu nói là nó càng nguy hiểm chừng nào á, thì cái đầu tư mà càng nguy hiểm chừng nào thì cái lợi suất nó phải cao hơn nhiều. Okay, so you cannot play it safe. Ultimately, that's what the problem is. Thành nói nếu như mình muốn an toàn thì mình không thể nào mở được cái Phật huệ. Sự thật là vậy. Okay, if you want to play it safe, you cannot possibly unfold the Buddha's wisdom. Okay, you insist on going to a place where you're safe and you're comfortable, you will not be able to unfold your wisdom. That's the case of cultivators. We need to be in places where we are wobbling up and down. Okay, thành ra lúc mình đi mình tu hành, mình không muốn chọn cái chỗ mình an toàn. Tại vì mình an toàn là cái huệ mình không còn phát nữa, mình không còn cái nhu cầu để mà phát cái huệ nữa. The key here, folks, is if you play it safe, there's no need for you to develop the wisdom anymore. Okay, and that's the problem with women in general. This is why women, why so funny about it? Women in general, they prefer to play it safe. Okay, they for example, they would tell Earth to go ahead and then take chances and get shot at, and they stay behind and watch it and learn from your mistakes. Okay, and both sides has its advantages. Okay, it's safer when you stay behind and learn from your predecessors' mistakes. But on the other hand, the predecessor can see something you can't. They see the danger, you can't see this. You don't have the same perspective. And that's what's lacking in playing it safe. Okay. Cái nó hay ở chỗ, cái nguy hiểm ở chỗ như vậy. Nếu quý vị mà sợ nguy hiểm, muốn được an toàn, giống như bên phụ nữ vậy, người ta chuyên môn là để người đàn ông đi trước, để lãnh đạn cái đạn, còn người phụ nữ đi sau, để mà núp sau lưng. Okay. Thì như vậy thì nó an toàn hơn, nó ít nguy hiểm hơn. Ngược lại nó làm như vậy thì mình không thấy mà cả người đàn ông có thể thấy được, thấy cái thiệt sự nguy hiểm. Okay. Thành ra lúc mà tu hành mình không thể nào mà sợ được. Mình phải liều. So in cultivation, you need to take chances. And this is why the Bodhisattvas make a vow to enter the sea of birth and death, knowing full well their times where they cannot handle it. Full well. Okay. Thành ra cái chuyện rất đặc biệt chỗ này nè. Những ngài Bồ Tát đó, biết rằng cái biển sanh tử là cực kỳ nguy hiểm.
mình dám trở lại vào đó, chắc chắn mình sẽ có nhiều trường hợp mình chịu đựng nổi, mình sẽ gặp nguy hiểm. Okay, let's face it, bodhisattvas have not perfected the wisdom yet. At times, very often, they cannot handle it. Thành ra, ngay những ngài Bồ Tát, khi mà nghiệp lực họ tới, nghiệp lực nó tới, thì họ bị bó tay, họ cũng trọi không nổi. Thành chịu thua thôi. Thành biết như vậy, mà vẫn đi vào biển sanh tử như vậy. Knowing full well they're going to lose control, and yet they still vow to enter the sea of birth and death. This is what makes them so special for us. Bởi vậy, họ biết họ có thể nguy hiểm như vậy, mà họ vẫn làm cái lời nguyện để mà vào biển sanh tử, để mà mất cái tự chủ, để mà gặp nguy hiểm, để có thể bị hại, để có bị đọa. Okay. Thành bởi vậy, người Bồ Tát, đây là sự lựa chọn nha. Contrast that with ordinary people like us, where we have no choice. We love to stick around the sea of birth and death and enjoy our Kindles and enjoy our iPads and enjoy our cars and our material possessions and our love and our emotions. Nhưng người tại gia mình là khác kìa, không phải giống các vị Bồ Tát kìa. Mình là chọn ở biển sanh tử, không phải tại mình thiệt sự mình có sự lựa chọn, thiệt ra mình muốn chọn cũng được, không chọn ra ngoài cũng không được nữa. Nhưng thiệt sự mình mê cái biển sanh tử này tại mình mê những cái vật sở hữu của mình, mê nhà, mê cửa, thích xe, thích cộ, rồi thích người thân, người yêu. Okay. All right. Any questions or comments? Okay. Therefore, that's the first part of this vow dharma. Cái pháp nguyện, lập nguyện như vậy đó. You make the vow. You determine. You preset a direction. Okay. You set up a goal for yourself. Là lập cái nguyện, tức là mình đặt một cái mục tiêu. Okay. The objective here for all bodhisattvas is to enter the sea of birth and death. Tất cả các vị Bồ Tát đều lập cái nguyện vào cái biển sanh tử. Okay? Do not be misguided into thinking that if you go for rebirth to the Western Bliss Pure Land, okay, you're done with the sea of birth and death. Not so. Chances are that most of you will come back to the sea of birth and death, if not all. Thành ra đừng có tưởng rằng mình đi qua Tây Phương Cực Lạc là mình không bao giờ trở lại cái biển sanh tử đâu. Okay. Trước khi mình thành Phật, mình sẽ trở lại biển sanh tử. Okay. Để mình tu. Okay. Any questions or comments? All right. And be mindful of the fact that these vows to deliberately enter the sea of birth and death is made based on wisdom, transcendental wisdom. Quý vị phải hiểu rằng những cái ngài Bồ Tát mà người ta lập cái nguyện để vào cái biển sanh tử nó là do nó dựa vào cái trí huệ bát nhã của họ mới dám lập cái nguyện như vậy. Okay, and they in making these vows, what they do is they create the seeds for them to receive help from their teachers. Thực ra sự thật như vậy, khi mà họ tới được cái trình độ mà có mở được trí huệ rồi, họ bắt đầu họ dùng trí huệ đó, họ lập những cái nguyện để trở lại biển sanh tử. Khi họ làm như vậy thì họ trồng cái nhân để trong tương lai sẽ được thầy họ giúp. Okay. Tại sao như vậy? Why is that? Why is that? You may find it. Why is that? Why is that the case? Huh? You're the one who read all the books.
you better say something, because otherwise the other bhikshuni starts talking and asking questions. We'll be here for 2 hours. People complain about that constantly. People don't appreciate the good humor we go through. Tại sao như vậy? Why is that? Yes. What happened is that the truth of the matter, folks, is that the vow dharma is taught by the teachers. Thì đó, cái sự thật là như vậy nè. Cái pháp nguyện này do thầy họ dạy. Okay. Because the teachers taught them the dharma and say, okay, I want you to get into trouble. Thầy họ nói là quý vị lập cái nguyện, cái pháp nguyện này, lập cái nguyện này là phải vào biển sanh tử, là sẽ mất tự chủ. Okay? And of course, if they have practical wisdom, they say, oh, no way, I don't need this. I mean, what for? Thì tại vì họ có huệ rồi, họ tự động những cái bài Ngài Bồ Tát sẽ trả lời những tôi nói làm cái gì? Con người ta đâu có cơ thể bất nhã, tôi nói ta thấy rõ ràng cái điện là nguy hiểm như vậy, tại vào trở vào làm cái gì? Cái nguy hiểm làm cái gì? So teacher basically says because it's for your own good, and because I will help you without even saying that. Okay. Thì ra người thầy sẽ trả lời, người ta sẽ nói là làm như vậy là có lợi cho con. Tiền hơn nữa, thường họ không nói, người thầy họ không nói, nhưng người thầy sẽ nói là vào đó thì thầy sẽ giúp. Okay. Tại vì người thầy mình đẩy nó vào mà, sau nó rủa mình chết. So remember, you're the teacher. You talk his pupil into going back to the seat of birth and death. They don't help him or her. She's gonna complain, file a complaint with the authorities. Okay, so inherently, they don't ever tell you that. By the way, your teachers don't ever tell you that they will back you up, but they do it implicitly, and this is how bodhisattvas operate. Thành ra thường mấy người thầy tốt đó, người ta không bao giờ nói rõ cái gì là lúc mà dám làm cái nguyện để vào cái điện sanh tử là tôi sẽ giúp cho người ta, không thành nói như vậy. Ta âm thầm ta ủng hộ cho mình. Đó là cái hành vi của những vị Bồ Tát. Okay, this is the difference between the Bodhisattva's teaching and the way they operate from the non-Buddhist traditions, where they make promises and they attach to marks. Thành ra cái khác biệt giữa cái đại thừa với những cái pháp môn khác là tại vì đến đại thừa là làm thôi mà không lộ diện ra. Okay. All right. Any questions or comments? Ai có ý kiến gì không? Hay là có thắc mắc gì không? Okay. And because they have the wisdom, okay, when they go back to the seat of birth and death, they're really able to help a lot of people, and in that way accrue the blessings. And khi mà những vị Bồ Tát này mà trở về lại cái điện sanh cái biển sanh tử, thì những ngài đã có cái huệ với lực rất là cao rồi, thành ngài có thể giúp đỡ rất nhiều chúng sanh, và như vậy mà rất tụ phước để mà các ngài tu. Okay. So it's like green foliage can provide the shade to living being, giống như cái cây mà có thể đem lại cái tươi mát, cái bóng mát cho chúng sanh vậy. Okay. And the great green ray, cái hào tướng quang lục lớn, they vow to help living beings accomplish a Buddhahood, because if I do not enter the hells, who's stupid enough to do it? Who will? Okay. Cái lớn này có nghĩa là họ nguyện rằng sẽ giúp chúng sanh thành Phật quả. Vì sao?
Tại vì nếu mà tôi không giúp, không đi vào cái địa ngục ấy, thì ai vào bây giờ? Ai mà dạy mà vào bây giờ? Okay. Any questions or comments? Ai có ý kiến, có thắc mắc gì không? Ni sư có thắc mắc gì không? Okay, she's been complaining directly to her as well. People have been lobbying me to make sure they also complain to her as well. I expect that to happen. Oh, people are so attached to it. They fail to get the message. Yes. Are they born as hell beings? Sometimes they are. Very often they are. Yeah. Yes, they will go there to suffer punishment just the way we do. Yeah. Okay, this is a typical of the engineers. I mean, this is why I hate engineers so much. They ask questions that cannot be answered. Câu này câu hỏi ông kỹ sư ông hỏi câu là bây giờ ông hỏi ông người da trắng hỏi là nếu như mà vào địa ngục á thì họ có vào địa ngục hay là không? Có vào địa ngục chứ, để vào địa ngục họ thành cái người tù ngục hay là không? Ở trong tù chứ. Vậy tức là cũng khổ sở những tù nhân như vậy. Thì ông kỹ sư mới lần lượt giơ tay hỏi nhưng thích những Bồ Tát mà đi xuống địa ngục thành ngục nhân thì chắc chắn là có ông chắc trước khi làm họ chắc chắn có phương tiện để mà thoát phải không thầy? Tôi nói cái làm sao tôi trả lời được? Tôi đâu phải Bồ Tát, sao tôi biết trả lời chuyện này được? I'm no Bodhisattva. You expect me to answer this? If I say something stupid, okay, I'm going to offend Earth Store Bodhisattva and the Bodhisattvas. Okay, if I say something right, if I say something that's true, then you won't believe me at the first place. Okay, don't ask stupid questions. Okay, anyone want to answer? Sư cô trả lời cái này, ông kỹ sư đi. Người ta hỏi có lý, đúng không? Có lý. Tại vì tôi là người có lý trí, mà tại sao mình có thể dạy gì mình vào xuống mình chịu khổ là tạm thời vậy, đúng không? Chứ chịu khổ mà 10 vạn kiếp nữa ai mà dạy làm phải chịu khổ làm cái gì, đúng không? That's what he said. Đâu ý ông là như vậy đó. Yeah, I need to clarify for him. This guy he's no dummy. He says, okay, I can go down to the hells and suffer for 2 or 3 days. I can take it. But not for 10,000 kalpas, okay? That's what he means. Not necessarily get back. He says, at least I have a limit, okay? I need to make sure that if I need to, I pull the red cord and I get out. Thì ông này ông nói giống như bên nhảy dù vậy đó. Mình nhảy xuống á, mình rớt xuống như vậy á, mà có cái cầm đỏ kéo một cái là cái dù nó bung ra là thoát ra, sao hết. Họ cần cái chỗ cái đường cái lối thoát. Ok. Yeah, cô trả lời, cô Phương Trừ trả lời đi. Không được, nói gì cũng được. Không được. She's learning the bad habits from the other one. She says, let me finish. Don't interrupt me. They have all their own course. I don't know. So do I. Yeah. Cô nói đi. Không thể tụng đạo được. Không thể là không thể. She's never done it before, you can tell. That's what she says, oh, I have this ideal, it's so beautiful. You know, it's kind of, this is, he says, don't interrupt me, she says, yeah.
Làm sao có biết là họ Bồ Tát được, có tầm bậy, họ tầm bậy. Muốn biết cái đừng có nói như vậy. Muốn nói như vậy thứ nhất á, nếu như mà sai ta cười mình thủi ruột, thì nhi chắc là sai rồi đó. Thì nhi nữa, thành tướng cười thủi ruột rồi. Nhi nữa, ok. Thì nhi nữa là thì sao mà người ta nghĩ, có người nghĩ là cô thể cô có thể nhận ra được người Bồ Tát hay là không phải người Bồ Tát. I think she went over, exceeded her time limit here. Now I think they're implementing a new time limit. Nói cho cô biết á, bây giờ có cái luật mới á, là hỏi chỉ được hỏi trong 2 phút thôi, hỏi nhiều quá. Sao nói đùa chứ, nói đi, nói thoải mái, nói không sao hết. Người ta nói thì người ta nghĩ gì kệ người ta. Mình tu pháp mình sao? Thì cắt một cái là hết ngay lập tức. Tâm bậy, xong cô nhận ra được Bồ Tát nữa. Cô sẽ nhìn vào Bồ Tát, cô nói cho tôi tin cô được. Cô nhìn nó Bồ Tát là tôi lại cô làm thầy. Cô ngồi trên giảng pháp với cô ngồi dưới đó làm cái gì? She said, I can recognize Bodhisattva. I say, you can't. You can recognize Bodhisattva. You should be my teacher. I bow to you as my teacher. I wouldn't be wasting your time trying to speak Dharma to you. I'll probably send you off somewhere else. You go somewhere else and learn from the other guy. At least you're not wasting your time. I don't want to do that to you. Ok, bây giờ cô nghĩ địa ngục chưa? Đang nghĩ địa ngục đi. Nghĩ địa ngục, nghĩ được bây giờ này, nghĩ tới địa ngục chưa? Cô bây giờ ở đang địa ngục hay là ở đang nhân gian? Nói không bày. Ai mà tin cô được? Không, cô là cái tấm mà. Bây giờ khoan là khổ đau, bây giờ cái tấm, bây giờ cô đừng là khổ đau, tôi là cô tấm cái chuyện nghĩ tới địa ngục, bây giờ đừng là chuyện khổ đau nữa. Tôi rất là từ bi, tôi không làm tôi khổ. Chứ dù cô nghĩ tới địa ngục thôi á, giờ cô đừng nghĩ địa ngục thì cô nói có một tấm địa ngục, tức là cô ở đang địa ngục, cô đâu có đang địa ngục, cô đang gọi nhân gian mà sao là địa ngục, nói tấm bay. Tầm bậy, nói toàn tầm bậy hả? Địa ngục nó cầm cái dao này, nó cắt cái là mũi cô này. Ok, xong lấy cái đũa này, cái đũa mà mình đang trưa đó, rút nhọn xong đấm cái tay cô này, đấm cái, ok, xong đấm người kia, cô la thẹt đấm cái thứ ba nữa, cô la thẹt cấm nữa một cái nữa, thọc cái mắt cô này, nó gọi là địa ngục. Chứ con cô nào địa ngục cô ngồi đó, tôi nghĩ địa ngục nó phải địa ngục là tôi ở địa ngục là tầm bậy rồi. Không, cái đó không phải địa ngục, tầm bậy. Cái đừng bị địa mà tầm bậy. Địa ngục á là cái chỗ bị tra tấn mà thiệt sự là họ đang đau đớn dễ sợ. Cô kỳ bệnh nhân cô sao đau đớn bệnh nhân cô bằng cái bệnh nhân của cái người tù ngục được, nó tầm bậy. Không có căn cứ. Mà cô chưa tự địa ngục sao cô dám biết, cô biết cái khổ địa ngục nó sao nữa.
Cái cô giảm so sánh cái khổ, cái chấm cứu của bệnh nhân của cô, mà về cái người khổ nên những điều tới chưa mà dám nói như vậy. Cô không hiểu câu đó. Chứng minh cái đó là chuyện của tôi nói cho nghe này, chứng minh là chuyện của tôi. Thì khi cô trích cái câu ra như vậy, tôi nói cho cô nghe này, hơn 5 phút rồi, ok. Nói cho cô nghe này, cô không hiểu câu nữa, cô dùng câu này trật, nói tấm bay. Cái gì mình nói mình có bằng cớ mình nói được. She's going over a time limit as well. We are implementing a time limit nowadays, but I tend to very be loose with all these rules and regulations. That's always been my case. Okay. Cô nói chuyện, cô trích những chuyện ra mà cô không có cái căn cứ mà cô nói, chỉ nói theo cái lý thuyết thôi. Trong thì người bên Âu Châu, bên Việt Nam tôi không nói gì, còn bên Âu Châu thằng cỏ đầu cô nói tầm bậy, nó không có căn cứ, không ai tin cô được hết. Cái Phật giáo quý vị là đồ mê tín gì đó. Cái pháp đại thừa này bên Tây phương này là phải đủ cái sự mạnh, đủ sức mạnh, đủ cái sự thật để mà thuyết phục được tất cả mọi người. Thế còn quý vị cái pháp quý vị mà con éo hẹp cái dựa trên mấy chuyện gì đó không có căn cứ, sao mà nói tầm bậy dạng pháp được cô đứa. I explained to her. She says, one thought you have 10,000. The 10 Dharma realms are included in one thought. I said, okay, that's what the Buddha said. But so she said, in that case, then if I say then the health is right here, right now. I say, you're full of it. It's not the case. You're right now in the repaying kindness temple. You are in the human realm. You are not in the health realm. You cannot tell me that if you think of the health, like the Buddha says, then the health manifests. That's baloney. Are you kidding me? He says, but what about the mind? If your mind is suffering, then you're in the health. I say, suffering is different. If you say that if you do acupuncture, you do treatment to someone, and it hurts when they do acupuncture. It hurts a lot, by the way. You do acupuncture, it hurts. Okay? That means that in the health. I said, baloney. The hurt you experience from acupuncture is nowhere near the hurt you experience in the health. Okay? Acupuncture, you stop. The health, you push until your eye pops out. The pain is quite different. Baloney. Okay? I need to point out to all of you, okay? Mahayana, okay, should outgrow the bounds of Asian beliefs and Asian culture. Because Mahayana is in the West. If we ever bring Mahayana to the West, we try to explain Mahayana to the West, especially not only to Asians as well as younger Asians, where they are educated up here, they're brought up in this environment. We better make sure that we have enough scientific proof, have enough logic, enough data is based on facts, not simply conjectures. You don't simply cannot read the book and say, because the Buddha says, therefore it must be true. He says a lot of things that are not true, let me tell you. Đừng có nói Phật nói là đúng nha. Phật như khi Phật nói láo nữa, sao quý vị biết được? Sao quý vị biết được? Phật đã nói láo đứa con nít rồi. The Buddha sometimes tells Sept, I have a proof. He says, hey, boy, come here. I have a candy in my hand. Okay? He was lying to a boy. So you can't tell me the Buddha is always telling the truth. No, he's not. Chào. Lan có question gì không? 5 phút rồi, vì mình có đặt có luật 5 phút, xong rồi trở lại 5 phút sau nữa. Dạ. Đó là gần với địa ngục. Đó là địa ngục. Nó không khác gì địa ngục bao nhiêu hết. Okay. Cái đó là gần rồi đó. Còn nói chuyện châm cứu chứ phải là địa ngục, nó là tầm bậy. Okay. Cái địa ngục đó có nghĩa là cái khổ mà mình chịu không nổi.
Như cô này hiểu, cô nói tầm bậy là cái lý thuyết của tôi không thèm nói thẳng đó, tại vì cái địa ngục là cái mà mình bị tra tấn đến cái trình độ mà cái thân cái tâm mình chịu không nổi nữa mới gọi là địa ngục. Còn địa ngục nó chích vài cái trong đầu của mình, cô làm nhẹ nhẹ tôi, cô không dám chích nữa thì đâu gọi là địa ngục. Địa ngục nó chích thêm, nó đâm thêm nữa cho mình quẹo luôn, nó gọi là địa ngục. Nó đâm một mắt rồi xong nó móc trên mắt, nó bóc ra luôn, gọi là địa ngục. Không mà tra tấn người ta mới đụng đau một cái rồi sợ, không dám, là đâu gọi là tra tấn, như thầy đâu dám tra tấn quý vị đâu. Thành đâu thầy nói tới chùa là địa ngục được. Okay. She says, so what about the, let's say, the spies who are tortured? Okay, is that the hell? I said it's very close to the hell. The concept of the hell is that the suffering is to the point where you cannot physically and mentally are able to take it anymore. That's called the hell. Constantly is the case. Here, you take acupuncture when it starts hurting, you say, hey, take it easy. And she eases off immediately. That's not the hell. Okay? Nói gì phải nói cẩn thận, không thể nào suy luận ra nghe. Tôi nói cái gì nói, đừng ngồi đó, bởi vì ngồi đó mà cứ đọc sách ra tưởng tượng đó là nếu Phật nói như vậy tôi suy luận ra được. Đâu có, Phật nói là Phật thấy Phật mới nói. Tri kiến của Phật á, Phật thấy Phật mới nói. Còn cái vị thấy là cái vị mới thấy chữ thôi, cái vị chưa thấy được cái thực sự nó xảy ra. Mà dám giảng đó là lời Phật, nói như vậy là Phật phải đúng. Tâm bày, tôi cười thú ruột. Ai mà tôi sao tin mấy cái lời đó được. You cannot say the Buddha says, therefore it must be true. I'm telling you, when the Buddha says something, I see something in me, he sees with his Buddha eyes. He sees the real mark. Okay? We see with our naked eyes. We see with the false eyes. We cannot see the truth. We hear from our false ears. You're gonna hear the right words. Thành mình nghe cái lỗ tai mình nghe lời Phật nói như vậy. Ok, cũng là nghe với cái lỗ tai tầm bậy. Sao mình hiểu được? Yes, Janet, you have a question here. How do you avoid it? Okay, you avoid it by not relying on your deductive mind. Okay, this is what you are trained to do in the Western culture. Earth prides himself on being his deductive ability. I can deduce anything and arrive at a conclusion. That's how I earn my living. Okay, that's fine. That's the way of the world. In the transcendental pursuit, you cannot rely on your deductive powers. You will go astray. Câu hỏi là làm sao mình né cái chuyện. I'm coming. You have your 5 minutes. Everyone gets 5 minutes, and then my 2 hours will be gone. Okay. Cái câu hỏi là làm sao mình né cái chuyện mà cái tâm mình nó chuyên phán xét, nó suy đoán mình là sao bây giờ. Tôi nói cái tâm quý vị, ok, cái tâm quý vị là tâm thích suy luận, tại vì cái nền giáo dục của người Tây phương bây giờ là chuyên môn giúp mình huấn luyện cái sự suy luận của mình. Ok, trong cái thế giới này thì được, để nếu mà đi theo vào cái đường giải thoát thì cái đó làm cái gì kẹt. Thành rằng là cách nào thì nhớ rằng á, okay, mình không nên tin cái tâm suy luận đó quá. Yes, question. What do you rely on? It's me. I'm not going to try to reduce it. Ông hỏi vậy bây giờ mình tin tưởng ai bây giờ? Tuần sau tôi biết được. Mà đúng muốn tôi suy luận ra hả? You expect me to deduce it? What do you want me to do? The rest of you, who do you rely on? Không tin ai bây giờ? Who do you rely on? That's right. Who do you rely on? Someone wiser than you. You better rely on yourself. If you rely on yourself, knowing full well you don't have
transcendental wisdom yet, you're going to bring yourself into trouble. No two ways about it. Agree? Because, let me tell you, you cannot possibly comprehend why the Buddha would lie to a boy. Right? From the outside, from the observer's perspective, it doesn't make sense. Okay? There's no way for you to comprehend your good no advisor's moves or intentions. And the moment you hear something, oh, she talks too much, oh, people complain about it, and therefore this is not a good thing. Okay? I imagine, I think it's not a good thing. For the temple, clearly it's not a good thing for the temple. What do you know? Huh? You rely on your deduction, your deductive mind to arrive at that conclusion. You're wrong right there. Okay? Nói cái chuyện mình tin ai, ông này ông hỏi vậy mình tin ai bây giờ? Ok, sao tôi biết được? Tin ai bây giờ? Mình có thể tin cái người mà có trí huệ hơn mình, thì mình tin người đó được. Còn nếu mình tự tin cái óc suy luận của mình là mình chết với cái đó. Làm sao mà dùng cái óc suy luận? Tại cái óc suy luận mình chuyên môn mình chấp tướng. Mình thấy cái tướng ở ngoài mình nói cái này là cái này, người ta nói nhiều quá là cái gì cũng tốt, hay là người ta phí thì giờ người ta là chuyện cũng tốt. Ok, không có gì mà không có thể phí thì giờ người ta được. Làm sao hiểu được cái ý của cái người thầy dạy ra sao được? Làm sao hiểu được cái ý người thiện trí thức được? Mà cứ ngồi suy luận cái này, cái này đúng cái này sai, là sai tốt đốt hết. Đi trật đường hoài, đi trật đường rầy hoài mà không biết. Tự hỏi mình coi. Ông thầy cũng sư soạn một tuần để mà giảng pháp, tới để ngồi chứ phí hai tiếng đồng hồ của cái gì hả? Giỡn hoài. You think that a teacher would prepare the entire week? This is what all the Buddhist monks and nuns do. They spend the entire week preparing for one lecture, 1.5 hour lecture. That's what we do. Like the teachers, right? The fathers. He spent 2 or 3 days writing the sermon for the Sunday sermon, right? So that's what they do. That's what we do. You think that we spend the week preparing for the lecture and then come here and waste your 2 hours? 4 hours for nothing? Are you kidding me? Think again. You're wrong. You don't even know you're wrong. That's how stupid you can be. Any other questions or comments? Ai có ý kiến thắc mắc gì nữa không? Okay, so who do you rely on? Not yourself. Better not rely on yourself. You rely on yourself for the mundane things. But if you rely on yourself to obtain liberation, you rely on yourself to try to escape suffering and open wisdom, you'll be in big trouble. It's okay to rely on yourself for worldly pursuits up to a certain point. Okay? Okay, any other questions or comments? Yes? Oh, no, it's not that important. Sometimes I don't want to explain things in Vietnamese too much. The Vietnamese are too smart already. They don't need to know so much. Okay, it's not cooperating. Okay,
So the question is still, do they know? They have an escape hatch, right? They can get out when things are out of control, right? What do you think? Cái này vẫn cái thắc mắc vẫn là người ta vẫn có lối thoát phải không? Bồ Tát người đi vào như vậy có lối thoát là không? Of course there is. What do you think? They're irreversible. That's part of irreversibility. They will never regress. They may be suffering for 10,000 kalpas, okay? But they will never regress. They will stay bodhisattvas forever. So they may be suffering the hell for 10,000 kalpas or 1 million kalpas. Good for them. But they still are, eventually get out. Okay. You see what I mean? So sometimes what the answer is yes and no in the sense that because they lose control, okay? Therefore sometimes it's probably a little bit longer of a vacation than they were planning for. Okay, that's what I mean by lack of control. Okay? But eventually they get out. Does it make sense? Cái câu hỏi hồi này là nếu như ta Bồ Tát vào địa ngục như vậy, ta kẹt như vậy thì có lối thoát không? Tôi nói có thể có thể không. Tại như vậy nhiều khi cái ngài Bồ Tát đương nhiên có lối thoát rồi. Tại vì một khi quý vị đạt cái địa vị Bồ Tát rồi, quý vị bất thối rồi, bất thối chuyển, có nghĩa không bao giờ đọa nữa, không bao giờ thụt lùi nữa. Ok? Không bao giờ thụt lùi nữa, không bao giờ hết đó. Nhiều khi mặc dù không bao giờ thụt lùi, nhưng nhiều khi mình mất tự chủ. Thay vì mình tới mình tính ở đó khoảng chừng 1 tháng thôi á, mình sang á, ước thì tôi ở tháng rồi, sức tôi dư xăng ở tháng, cũng như mình ở có 10 triệu năm luôn, mình ra không được. Để cuối cùng mình vẫn ra như thế, mình vẫn thoát được. Bồ Tát nó khác mình cho nó. That's the difference between Bodhisattvas and us. Okay. They get out eventually. We can't. Okay. Any other questions or comments? Alright, moving on. Okay. Sao cô Phước Từ vẫn không đồng ý về cái chuyện mà một niệm là có 10 pháp giới ở trong hả? Nói tầm bậy nha, nói tầm bậy người ta cười mình á, ta nói là cái gì mê tín dị đoan có không được. She disagreed with me. That's okay. She'll get over it eventually. She quoted the Buddha now, another quotation of the Buddha. It says, if you accord with, you follow what the sutras explain, then you become the Buddha's three periods of time. If you deviate from a single word from the sutra, then it's the word of the demons. Bởi mấy cái người này ta đọc lý thuyết thôi, người ta không biết cái đó là cái gì hết, không biết Phật là gì mà không biết Ma là cái gì hết, ngồi nói thích tầm bậy tầm bạ không. And my response is that this is typical of the people who only read books and have no clues what they're talking about. They don't even know what the state of Buddha is, or nor do they know the state of a demon. And they quoted, the state of Buddha is that it's contained within the sutra. Let me tell you, the Buddha is the same as a demon. Isn't that right? Of course. It's no different from the demon. Only stupid people will differentiate between demon and Buddha. Not only it's a flip, also it's no discrimination. Depends on which way you're looking at. Sometimes the Buddha is a demon to teach you. Nói cho quý vị nghe,
Trên lý thuyết thôi, quý vị em hiểu thôi, chứ còn thiệt ra nếu mình quý vị nói mà Phật mà thì nói không phải cái gì Phật không khác gì là ma khác gì là Phật. Thì cô người nọ cô nói là nó lắc như một tay lật qua lật lại thôi. Ở một phần nó phần khác là Phật là ma và Phật. Không biết thì nó không vậy không. Đọc sách không chứ hiểu Phật là gì, hiểu ma gì mà cứ nói cứ ôm cái sách là tôi biết sách, người ta sách là đúng. Okay. So that's what happens when you so rigidly adhere to the Buddha's and the sutras, the text, and say and are too afraid to deviate from that. And then I call you demon. You adhere to you adhere only the sutra text. You are demon to me. Nói cho cô nghe, nếu cô chỉ theo cái lời kinh giảng thôi, cứ qua cô là ma, đúng là cô là Phật. Vậy thôi. Thầy gì nói, thầy nói là vậy. Đó, we need to say nonsense. Tông phân biệt ma với Phật. Người đem ra mà nói ma với Phật. Cái tâm mà nói tôi là ma, tôi là Phật, người kia tôi là ma, tôi là Phật, người kia là ma. Cái tâm phân biệt đó không thể nào thấy được cái tâm của Phật, không thể nào thấy cái tâm của ma. Không vậy đâu. Why do I say that if you adhere to every single word of the sutra, you are a demon? Tại sao tôi nói? Tôi căn cứ nào, có căn cứ nào dám nói cái vị mà nếu cái vị dựa hết tất cả những cái lời kinh đó, cái vị là ma? What do I base it on? Trong họ có cái gương lại của Phật đó. Căn cứ tôi đâu? What's my basis? Randy. You adhere to every single word of the sutra, I call you a demon. It's because everything that's contrary to the conscious mind is false. It's like the saying that when you wake up, the one word is too much. When you're asleep, then 10,000 words is too few. Exactly. You hear that? Nghe rõ lời không? Tôi nói là một khi mình giác ngộ rồi á, ok, không còn cái kiểu nào nữa hết. Còn khi mình còn mê á, ok, thì 1000 cuốn kinh vẫn là vẫn chưa đủ như thường. Phật mà cần kinh là mới thành Phật hả? Xin lỗi quý vị á, Phật không cần kinh gì hết. Con má cái loài nó là cần kinh mới thành Phật. Vậy tu sửa này cái gì kẹt suốt đời không hiểu tại sao mình kẹt không vậy. Đọc chữ không hiểu cái gì hết. Exactly. The Buddha does not need a single word to teach you. If you adhere to any single word saying, I need to stick to this because this is what makes me a Buddha, you are a demon. There's no way you become a Buddha when you're like that. Còn chấp một cái chữ kinh nào đó là cái gì thành con ma hay là thành Phật được. Tôi hiểu không? Cái thầy làm gì giúp thầy giảng cái vui không? Có gì thì hết được. You see how I explain sutras? I just negated what all of you did, what the Buddha just said. All of the Buddhas have said, negated all of that, refuted all of that. You think we're attached to words? Yes. You are attached to words. I'm not. Quý vị có kẹt chữ chứ tôi không có kẹt chữ như quý vị đâu. So that's why last Wednesday he went to appear on the TV station
And the interviewer asked me about, he wanted to talk about prajna wisdom. So he said, he started by saying, prajna it's one of the three non-helpful studies. You do precepts, and samadhi, and then wisdom. So he wanted to concentrate in wisdom. And then translate these verses, because before I can get otherwise we start complaining again. Tuần vừa rồi có đi lên lại lên phỏng vấn thì cái ông người phỏng vấn muốn bàn chuyện về cái cứu hệ bát nhã. Trên cứu hệ bát nhã thì có 3 cái phần là giới định huệ. Thì ông muốn bàn cái chuyện huệ đó thì trong cái chuyện thì ông nghe nói có đầu là mình có đầu giữ giới, sau mình tới các cái hướng định mình ra các cái huệ. Cái nói tự nhiên tò mò hay là cái thầy cái định là sao rồi, thầy nói chơi cái định nghe để đưa tới cái lời. Nhưng nói cái ông hỏi là đề quá, ông chỉ muốn cái định rồi ông nói gì về nữa. So it's funny, he didn't even notice because his original intent was to talk about practical wisdom, and then so he started talking about precepts. And then precepts leads to samadhi, and then he got intrigued by samadhi. So he got sidetracked and only talked about samadhi for the rest of the time. So he asked me, he said, so what did you learn about samadhi? What you learn about samadhi? What is a chant? What chant you learn from Master Shin? What did you like about what you learned from Master Shin? Thì ông mới hỏi tôi là ông đừng hỏi ai đó, hỏi là để cho thầy học cái gì hay ở thiền không, tiếng nói gì hay tiếng nói hỏi ác vậy. Okay. So it's kind of a trick question. So trick question, yeah. Yeah, it's a good question. So I need an answer that I'm not sure I understand this chant. Okay. So let me make sure get it straight. Okay. It's my interpretation based on my conscious mind. Okay. So it's not what I really try to handle this chant. Tôi trả lời cái đó là nói nó bằng gò thì cái ý của nó muốn nói là tôi không dám nói tôi hiểu cái pháp liên quan. Tại vì cái ý của nó phải phân biệt với còn nhiều trong cái điều gì cái pháp này không nói được. Điều tôi chỉ giảng theo cái óc phân biệt của tôi thôi. I said what I like about him is that his chant has no chant box. That's what I love about his chant. Thành ra tôi mới nói là cái pháp mà thiền môn mà Thiên Hóa dạy mà tôi thích nhất là cái thiền của ngài Thiên Hóa dạy là thiền vô tư. Vì đó sẽ you go to Master Xu or Master Shen, you still see a chant school. Is that right? Phải lên ra bên vị tổ sư nhìn ngài Hư Vân, nhìn những ngài ta biết là ta còn cái tướng thiền sư, còn ông Minh Hoa mất cái tướng luôn, dễ sợ. Thiền mà mất cái tướng thiền. So I said, I have a beautiful thing about Master Shu like this. You look at Master Shu, that's a translation, right? You look at Master Shu, that's a translation, right? Master Shu Hoa, the chant box is all has completely disappeared. Isn't that beautiful? That's how beautiful his Dharma is. His chant is so beautiful. It has no more box. That's how advanced his chant is. Thành ra, tôi nói cái gì nè, nhìn ngài Hư Vân thì có cái tướng của người thiền sư rất là cũng mãnh liệt dễ sợ. Nhìn ngài Thánh Nhất vậy có cái hình cái gì cái hình một cái mãnh liệt của người thiền sư, còn nhìn ngài Thiên Hóa như người thường hoàn toàn có cái tướng gì dễ sợ. Thì cao đến cái độ mất luôn cái tướng, làm gì không thể tưởng được. That's why I love about his chant. It's so beautiful. It's gone. It's no more chant. Completely gone. That's how advanced his chant is.
doesn't help you, doesn't help me. But I just love it. Nghe nói thật thà vậy thôi á, chả có lời hết. Tại sao mình nghe mình chả biết cái thiền là cái gì hết á. Tại vì cái người phỏng vấn cũng biết cái thiền là cái gì chứ, không phải chấp cái gì hết nữa, không có gì mình chấp hết á. Mà ông hiểu cái bài học đó. Bài học không đơn giản nha, không ai ngày đó không ai thấy cái đó được đấy. So what I'm trying to tell him is that, see, the interviewer who is groping for something to say, okay, what chant? Tell me about this chant here. Yeah, I can call the chant, okay? I said, there's no chant. There's nothing you can call chant. He didn't, no one got that message. Chant is no chant. It's all no chant. Ngay thành là may không được ngày trong tương lai có người nào mà thiền đó là thiền. Cái cô thông minh này cô nói trong thầy giảng thiền đi quá, phải biết thầy giảng nhiều hơn đi. It's a funny thing the guy is that on the way back, then we put them in the smart element. She says, oh, it's too bad. He asked such good questions about China and Samadhi. I wish you had elaborated more about China. I said, no. I said too much already. Tôi nói trả lời sao? Không đó đâu, thầy nói hơi nhiều. Thầy nói nhiều quá. Không ai hiểu đâu đấy. No one understood, including my heart. So you know. Okay, no more. I don't know how we got here. We got sidetracked as usual. But anyway, you cannot attach to the sutra. Cái gì hồi nãy có cái cô nói là cái kinh thầy theo lời kinh thư của Phật đó là cô đi cả đường rồi. Ở đây ngay nọ nữa. Ý kiến giặc nghĩa tám thể có khó lý kiến nhất từ tức tâm má quyết có một bản ý để không thấy hiểu thì lời con ra không thấy hiểu sai rồi. Okay, she says if you rely on the sutra to explain that you are the three Buddhas, the three periods of time, let me explain to her again. Okay. Okay, để thầy giảng cho cô nghe là cái đoạn nào thầy nghe có được cô trả lời cô nghe lời thầy giảng trả lời còn thầy nghe lời cô trả lời thầy giảng cái đoạn này. Okay. Cô mình y kinh, okay, thì cô là ma. He says, if you rely on the sutras to explain that you are the Buddha in the three periods of time, you did not hear me right. I said, no, I did not. I heard you right. You did not hear me right. Let me repeat for you. If you rely on the sutra to explain, you are demon too. Any problem with that? Anyone? Có ai có vấn đề này không? Anyone has a problem with this? Okay, if you accept the chickens, don't want to bring up the controversial subjects, then move on. Ai bây giờ em nói chuyện này mình sẽ who you call it? I'm saying that if you insist on relying on the sutra to explain, I call you demon. You know who they are. If you rely on a single word the sutra to explain, I see you as a demon. I don't see you as three Buddhas, three periods of time. Nghe cái đó này. Tôi thấy người nào là phải dường chữ kinh nó để giảng, tôi coi người đó là ma, chứ không phải tôi coi người đó là Phật. Về tôi nói là cô tướng rồi. Phật pháp còn tướng, chữ kinh còn tướng rồi, chết rồi. This is why I said earlier, the chant has no mark. Ultimate chant has no mark. Same thing. Ultimate Mahayana has no sutra in it. It's a sutra with no words.
cái kênh mà tối cao của con đại thừa là kênh không có chữ gì hết. Sao cái chữ nó không giảng được? Bậy. Hiểu cái nói bậy, con khăng khăng nó không biết. Bởi vậy cái dân mà đọc sách thôi, đi ngồi suy luận thôi. This is the problem of all the people who read books only. They have no idea what the books are really mean. And they say, this is what the Buddha says, this is what the patriarch says. Wrong. Okay? This patriarch says that not to you, not to me. Cái lời Phật nói, Phật dạy, cái lời tổ sư dạy, tổ sư dạy cho người khác, hay dạy cho mình, hay dạy cho tôi. Okay? Alright, now back to more friendly grounds. About 69. Gore and the great Gore. Hào tướng quang vàng, hào quang tướng vàng lớn. Okay. Gold is rather has a few different kinds of colors, and even though when you bury it, it will not change color. So gold is a rather special color; it will not change, will not fade. Cái màu vàng nó đặc biệt nó chỗ mình chôn nó không đổi màu. Okay. So this gold ray here represents power. Cái hào tướng quang vàng nó tượng trưng cho cái lưng. Okay. Power here refers to the spiritual power to get people across these suffering conditions. Cái lực này là tượng trưng cho cái thần thông, lực của thần thông, dùng cái lực đó để lái đò chở cái người chúng sanh qua cái địa khổ. Okay. This refers to the stage in the cultivation where you need to develop the power to be able to benefit more and more people. Đây nó trình độ những người tu hành tới cái trình độ, tới tu luyện tới trình độ người ta không hề rồi, đã hiểu sự quan trọng. Xin lỗi, hiểu sự quan trọng là để phát triển cái định lực của mình, thần thông của mình, để mình có sức tự chịu người thân mình. Okay. And the great here designate the Buddha's 10 powers, where it has all the necessary powers that are needed to cross over the disease. Cái lớn là cái đại này nó tượng trưng cho cái phúc 10 Phật lực. 10 Phật lực này là có hết tất cả những cái sức lực cần thiết để mà cứu độ chúng sanh. Okay. I don't ask me about this and 10 powers. I don't know what they are. They're too much for me. I don't know. Tôi muốn làm các ngóc về cái Phật lực thì có thể tra cái gì, còn tôi không biết là vì tôi còn xa Phật mà tôi cũng nhận lời. Okay. Any other questions or comments? Celebration cloud ray and the great celebration cloud ray. Hào tướng quang mây mừng và mây mừng lớn. Okay. Celebration cloud ray here refers to knowledge. Cái mây mừng này là nó tượng trưng cho cái trí. Okay. You need to develop this knowledge
paramita here because you need that to navigate through the sea of birth and death, and the sea of Buddha Dharma associated with that. Cái ba la mật này nó rất cần thiết, và nó phải có cái ý này mình mới có thể vượt qua được cái điểm của đại được, là vì đại được rất nhiều rất rộng, cái trí lực đó chỉ mình biết cách là đi qua. And so it's just like the knowledge paramita is like the celebration cloud. You can cover the sea of birth and death. Làm cái ba la mật này nó cũng giống như là cái mây mừng đó, tại vì nó có thể che đậy tất cả cái diện của sanh tử. And right here designate the wisdom of all modes, that is the wisdom of the Buddha. Cái đại này, cái lớn này, nó tượng trưng cho cái nhất thiết của trí, là cái trí của Phật. Có Phật không có cái này thôi. Only the Buddha has this kind of wisdom. Okay. 1271, 1271. The thousand wheel light and great thousand wheel great. Mùa hào tướng qua ngàn luân và ngàn luân lớn. They give the appearance. There is a 10,000 smoke wheel that you can also see at Seoul and Buddha's foot. Cái này nó hào tướng nó hiện ra như ngàn cái bánh xe, có ngàn cái cây luôn. Giống như ý bằng kinh Phật có một cái luân như vậy, có cái hào tướng như vậy. The Sutra says, cái luận nói rằng về cái luân, speaking of the wheel, it's like the full moon's light, the light from the full moon, nó giống như là cái mặt trăng tròn này, cái sáng mặt trăng tròn. They are cool and clear without obstruction. Hào quang này, cái sáng này nó thanh và nó mát và nó vô ngại. They can go to all empty spaces, có tới tất cả những cái chỗ mà trống. And they illuminate and all the obstructed states, và có thể chiếu sáng tất cả những cái chướng ngại cảnh giới của chướng ngại. Okay. The thousand wheel ray here symbolize this kindness. Cái hào tướng qua ngàn luân này nó tượng trưng cho cái từ. Okay. Từ đem lại cái niềm vui và cái thế giới. So kindness brings joy to the world. And great here refers to great kindness, those with whom we have no condition. Cái đại này nó tượng trưng cho cái đại từ. Đại từ là cái từ, cái tâm từ của những kẻ của mình, đối với họ, đối với mình. And ultimately can give living beings transcendental joy. Cuối cùng cái rốt ráo có thể cho chúng sanh được cái niềm vui xuất thế. Okay. Questions, comments? Well, 1272, 1272.
Chúa Will Reign, the great Chúa Will Reign, our tướng Quang Bảo Luân và Bảo Luân lớn. So the wheel here is made from jewels. Cái luân này nó được làm bằng các loại bảo. Jewel will ray represents compassion, which can eradicate all sufferings in the world. Cái hào tướng quang bảo luân này nó tượng trưng cho cái lòng bi, tâm bi này có thể cứu khổ. And the great here points to the great compassion of having the same substance. Cái đại bi này nó tượng trưng cho cái đại bi là mình có đồng thể đại bi. So the great compassion here can eradicate both the share section and the change section. Death, suffering. Cái đại bi này nó có hẳn, nó có năng dụng, nó có thể tiêu trừ được cái phân đoạn cái biến dị đoạn của cái biến dị của cái khổ với cái sanh tử. Okay, any questions? Yeah. Question is, what is the share section and change section? The share section, birth and death, cái phân đoạn sinh tử là cái sinh tử mà nó đối với cái thân thể của mình. The share section birth and death is associated with your body. Share meaning I guess you share a portion of it. Cái phân đoạn này là nó từng đoạn mình phân ra từng đoạn mình chia chúng ta trong cái sanh tử là cái sanh tử mà của cái thân mình. So the share section is basically the birth and death of your body, your physical body, your being, your physical body. Whereas change section is your mental life, your constant stream of thoughts. Cái biến dị này nó nói về chỉ về cái tâm, cái vị là chuyên môn, cái tâm vị là chuyên môn, cái biến dị nó đổi liên tục. Okay. Nó không có cần dựa vào cái thân nó biến dị nữa. So this change section here refers to the fact that your mind continually changes and irrespective of the body that you have. Okay? Any questions? So what is this change section and birth and death, or share section, birth and death là cái phân đoạn sanh tử với là biến dị sanh tử là cái gì? If you go to it and you reach fourth stage arhatship, then you put an end to your share section birth and death. Nên quý vị tu hành, tu luyện đến cái trình độ là cắt được tứ quả La Hán thì quý vị hiểu được cái phân đoạn sanh tử. Meaning you no longer have to undergo birth and death of the body. Nói cách khác, quý vị cũng cần phải qua cái sanh tử của thân này. Okay. So the text might be wondering, what's so great about I love my body? Right? Wrong.
I'm putting words in your mouth again. That's right. Yeah, it's so familiar. Here it goes again. So what's the big deal about putting an end to your share section birth and death? What's the big deal? Cái lợi của cái đoạn, cái phân đoạn sanh tử này là gì? Lợi thế nào? What's the great? Oh, it doesn't mean you can't come back. No, it doesn't. So you haven't really come back to it. Putting an end to it means that see, this is where the translation from the Chinese is kind of vague. Because put an end to it does not mean that you really ended it. What does it mean? It doesn't mean what you said. What does it mean, Randy? That's a good question. I Never considered those, pondered about these important matters. No, I think that what it means is that you stop the outflows of your sense organs. Rồi, let me translate the Vietnamese first. Câu hỏi là cái phân đoạn sanh tử là cái gì? Là in English. What's that? The share section. What does it mean? The birth and death of the body. When you said that, what does it mean? Does it mean you don't come back or you still have form? Oh yeah. Hỏi là phân đoạn sanh tử có nghĩa là mình nghĩ là mình liễu sanh tử có nghĩa là mình có bao giờ trở lại cái sanh tử nữa không? Nên không đó, cái liễu sanh tử là theo cái chuyện cái tự như hoa là chỉ liễu thôi, không có nghĩa là mình không bao giờ có sanh tử nữa, mình chỉ liễu nó thôi. You only put an end to it. You don't necessarily you put an end to it, but you may go through this to see a birth and death. So only put an end to it. Meaning you put an end to the involuntary birth and death. Sure. Liễu là gì? Liễu cái mà mình không tự chủ được, liễu cái mà sinh tử của mình hoàn toàn mất tự chủ, mình liễu được đó. Nên mình không có gì sanh tử. Liễu có nghĩa là mình không còn sanh tử. Mình muốn chọn, mình có thể chọn được sanh tử. Yes. So if you choose not to go back to the real thing, where are you going? You don't go back to birth and death, right? Where are you? Depends where you are. Maybe you're still stuck in the house like Chico Putter. No, because I already in the high level of I shouldn't be in hell. So where am I going? Oh, there you go again. You have to be somewhere. What do you want me to answer? You have to be somewhere, right? Your question is, where am I? Right? Since I put it the end of birth and death, where am I? Right? It's a valid question. But remember, only one hard question per session. It's not that the question is stupid. Right now, it's too hard to answer. Yes. Does that mean that when you say when a fourth-stage arhat, they end in birth and death, they no longer manifest as a body, then they just remain in consciousness or Shin section? Yeah. Well, where are they? Where is she? Looking consciousness, where's consciousness? Hey, Janice, where is she now? The fourth stage arhat. No more birth and death. Where is she? See how tough the question is. You know these guys, they read books and they have no one to ask them questions like this. And you train them and then they get smarter and smarter every week. And the question gets harder and harder every week. It gets more detailed every week. And so if you tell fibs, and I start telling you fibs 3 years ago, they're going to catch up with me and say, oh my God, it's 3 years ago you told me a fib.
Well, Janice, I'm still waiting for an answer. You have to help me out. What do you think? This is vacation? They're still there, but they don't get affected by the environment. In where? Are they in the house? Like người mua phước tượng, she's in the house right now. They didn't die yet, so they're still here. Huh? They didn't die yet, so they're still here. So they're still in the house? They're still wherever they're at. Could be in the heavens. Is it possible? Yes, it could be in the heavens. Is there a special heaven for them? Yes. Well, that's where a lot of them go. They don't all go. But only in low level Arhats will go to the special heaven. When you reach fourth stage Arhat, the tree from those heavens. You don't have to be there. They can be there. Janice says it's right. You can be wherever they are. So either they stay where they are, they end the samadhi, they stay there. Okay, in that body. So the body may be there for a long, long time. Stay there. That's what happened to Venerable Mahakashyapa. He's still in the Chungnam now. 1,000 years. If you have some spiritual powers, you probably can find him sitting there like a dead person. And what would you report? Well, he's like, So it's better to ask to go to Pure Land. If you can go to Pure Land, it's better than. yeah, you have eat, you drink, you have married time. Well, at least I'm going somewhere because I'm live center, but I'm stuck somewhere in the nowhere. Right? They're not stuck, they're suspended. Yeah, suspended. Yeah. It's just suspended. Not necessarily bad. Just like when you do the space traveling, right? You put into sleep. They maybe inject you something. You know, That's based on my science fiction. Yeah, my science fiction knowledge here. Yeah, it may not be correct, but I can only relate. Try to relate to something you may hear of. Okay, that you've seen E.T., right? I'm sure the E.T. probably has been in some kind of state of suspension until he gets to Earth. And vice versa, when he goes back, probably in some state of suspension because, you know, it's better that way. It's possible, right? So the suspension actually has its use. Because let me put it this way, Mahakashyapa, when Maitreya Bodhisattva becomes a Buddha, he wants to have a continuation from Shakyamuni Buddha to Maitreya. So instead of going around and changing bodies, sits and waits until the day comes. It's probably more efficient. Because besides, he has many bodies, so it's one doesn't, doesn't bother him that much. You buy that book? When you're rich, it's right now you have one body. I've been stuck there for 16 million years? My goodness. That's no fun. Let me go to the Western Pacific Land and say, no. Yeah, 15 more bodies to work with. Use one. You have 15 more. You can send one to the Western Pacific Land, you have 13 left. You have a lot to work with. So I had a fourth level, I had 16 bodies. Yeah, I 16 didn't know that. A lot of bodies. Rồi cái lập pháp thì Đại Mai nói là cái người nước quả là họ ở đó ở đó không đi đâu hết, có nghĩa là sao? Ở đứng tim không cần làm gì được. Dạng như ngày ma khai biết tức là ở cái núi là dãy núi Trung Nam đợi 16 triệu năm nữa ngài Di Lặc Bồ Tát mới thành Phật mới ra gặp lại.
thành ra ngồi ở chơi, ngồi ở 15, 16 tiếng mà chơi. Không ước mà tại vì vậy có lợi đâu, mình ngồi mình bị treo giò chẳng có lợi hết. Mình tới cái tôi được làm có lợi thôi. Ngồi chơi không sao, tại vì không có nhiều cái hóa thân nữa. Một cái người cứ gọi là hắn không bị xấu hóa thân, là cái ngày mai cái có một cái hóa thân thôi chứ sao, còn có 15 cái xài một cái thì còn cái 14 gửi đi theo phương thức làm, còn cái 13 còn lại muốn đi đâu thì muốn làm gì làm. Okay. Any questions or comments? All right. Moving on. 1273. The solar district and great solar district is like the sun. Hào tướng quang mặt trời lớn. This represents joy. Tượng trưng cho cái gì? You rejoice on others' merit and virtues. Cái vui này là mình vui cho cái công đức người khác. Okay. This is a rather hard thing to do. Cái chuyện này làm rất dễ. Because you know, sometimes it's okay from easy to help others, but to be able to rejoice on good things happening to them without your help is something that's quite hard to do. Quý vị biết không? Cái mà mình có thể phát tâm giúp người ta được, giúp đỡ những người được, thấy cái niềm vui trong đó, cũng là làm còn được. Còn cái này nó khác chỗ là mình thấyสิ่งtốt người ta nhiều mình cũng làm vậy, thì tốt xảy ra người ta, cái tâm mình phát cái niềm vui thì rất là khó. Anyone has any question or comments about it? Sư cô, đi sư có tác pháp gì cái chuyện hoa hỷ này không? Bữa này sư cô đi sư hoa nó hoài nữa. Mấy lần cứ hỏi gì hết, cô hết giờ bây giờ thì nói nữa. Tự nhiên kể người ta nói gì nói mình cứ tu chứ còn ta nói gì kể người ta hiểu được nó không có gì sao nó hiểu được những chuyện ta chuyện nên đừng làm gì. Yes. What did you say? You say it's hard to be like that, or yes, it's hard for me. Actually, we feel it, not you, but if anybody you ask who's a parent and has children and lives through their children, it's kind of like that. And except that it's a million times greater than you feel it for all living beings. No, that's you refer to the whole family members. No. But I mean, it spreads out like that. But if you ever know anybody who lives through the children, you know. But I'm just saying that that's just your children. But I can see that where like Bodhisattva, it'd be much more enhanced and for all living. It's not just for your children. Yeah, I'm referring to especially. I'm not referring to your children. I'm referring to your neighbor. Yeah, no. I'm just what I'm saying. It extends the boundaries. The guy who right now drives an S-Class Mercedes. Yeah. And goes like this. Every time you drive by. No, I'm not saying there's no boundaries to it. It's not something that I would. I'm being very specific here. Okay. I'm not talking theory. I'm talking about something very difficult to do because there's some people that you hate it. Oh no, I'm not saying. I'm not saying I can do it. I believe it. I just kind of imagine it will be something on that level, but much greater. Because once you have children, and you ask anybody who's a parent, and you live with your children, you have those kinds of experiences. But yeah. But because it's your own flesh and blood. Right. Easy. That's the easy part. Right. Okay. The hard part is when those beings that this. What I'm referring to, Randy, what's hidden here is a rivalry, the sense of rivalry. There's no rivalry between you and your children. Right. Well, except for a few cases.
No, I understand what you're saying because we're innately competitive. That's competitive. Yeah. We're so competitive. Especially Americans are really competitive. Yes. That's our nature. Exactly. See, this is a big argument, so lying. It's not about theory here. We're talking about something very private in all of us. Competition. You know, never mind about you. I see a monk coming here with driving Mercedes and wearing nice clothes. I said, oh. That's never mind about rejoicing, okay? I said, oh my God. That's the MBA part of you. It's not about jealousy, okay? It's about comparing. Right there. Okay? For you, because there's always rivalry. You always have that sense of rivalry between you and others, me and others. The sense is very, very strong. Okay? And for you to be able to rejoice means you can go beyond that barrier. It's incredibly difficult, folks. Okay? Actually, the way I understand it now, I'm not like that, but you actually, when you see I it, am. no, but I drive by University of the West and say, my goodness, it would be nice for me to have this place, this size, a temple this big, this is about the right kind on the hill, big, many buildings, you know, and private, secluded. Boy, I would like to have a temple like that. Never mind about rejoicing, okay? And I know this guy is nowhere near my students' pupils level, and yet I cannot even find joy in for good thing to happen to him. Okay, now you know the truth. That's why I don't go to the West anymore. My father was there, it pisses me off. You know, my father used to go there every single week when he was alive. I was like, what's so great about this place? you better translate in Vietnamese, I think. That's too off there. Cái gì đó thì nó phá vào cái gì còn lý thuyết không à? Ai vừa nói này, con người là ai cũng có sự so đo với nhau. Mình là thích so đo mình với người khác, thành ra có sự giằng co, có sự giằng co với người khác. Chẳng hạn như người tại gia thấy người làm gì lái xe cái mặt lái xe ngon là mẹ xe mà cái lên gì cái lên mà gì ghét cái mặt gì ghét sao mà mình hoan hỉ người ta đúng không? Mình nói chuyện người sao rồi người xuất gia tôi thôi mà tôi là thấy chuyện rất là khó rồi tâm tôi nó thiệt nhiều nó thì tôi ra cái chuyện sự thật là cái chỗ cái trường đại học mà thân tôi trước khi môn tới học một ông thầy gì đó Vinh Vân có trường đại học của miền Tây gần đây nè đẹp lắm, bồ nó cao đất nó rộng cây bố liền ấy nhưng mà sang trọng người đi ra hè nó trời ơi và khi cái chùa mình có đạo tràng nó lớn như vậy mình học lớp sướng thì nào hết phá hồ mình tổ chức pháp hội thành đã như vậy rồi làm sao mình biết cái trình độ này không còn thua đệ tử mình nữa mà muốn cách nào mình phun đẩy cái pháp hiệu sẽ không như vậy rồi ông thân của tôi á còn sống chứ muốn tới đâu mà học làm sao mình tức rồi làm sao mình ho gì cũng dễ chứ đi biết người ta thua mình đó mình đúng cách nào tin người khác ho nghĩ để không phát cái lòng nghĩ người ta 10 năm mà chưa thấy ho nghĩ là I tell you 10 years, not 10 years, I never could bring forth a mind of rejoicing in Venerable Xingyun's University of the West. Okay? Không bị sợ chuyện gì bởi vậy nếu chúng ta trở lại để nhìn cái lòng ganh tị. This is why the Bodhisattva and this go back here and face their own jealousy, their own rivalry. It's real. It goes from generation, from lifetime to lifetime. Cái sự so đo này ra thì này nó kéo rồi kiếp gặp nhau rồi nên You don't realize that if you're jealous against someone,
the next lifetime you meet them again, the same thing's gonna happen again. You cannot undo it. It's so difficult. So me and see you, there's no chance between the two of us. Okay? Tôi kể như là bây giờ kể như là mình lơ cách làm đúng nhau được. Yes. Under the suffering. If you come back as a bodhisattva, when you come back, do you know that you are a bodhisattva? No. Tôi còn thắc mắc cái chuyện Bồ Tát. Tôi hỏi từng chuyện Bồ Tát thôi, sao tôi biết trả lời, tôi biết bịa gì thôi. See, you ask about Bodhisattva states, I don't even telling fibs, telling the truth. Otherwise, I keep on telling you, I don't know. You drive 2 hours, come here, and here the master says, I drive 2 hours and you tell me you don't know. What? You let someone ask questions for 2 hours and then you tell me you don't know the answer. What can you do? You know art. That's what you do. Vì lấy khổ. I think we just lấy khổ người ta tôi muốn hỏi tôi nghĩ cảnh giới Bồ Tát không, tôi ý Bồ Tát một cái sao tôi trả lời tôi tung nào tôi hỏi Bồ Tát này Bồ Tát nọ ra sao vậy thầy? Thầy kẹp đó, thầy nói là thầy đợi mang tiếng là để người ta để nói chuyện đồng thảo 2 tiếng đồng hồ, ok? Không giảng 2 tiếng đồng hồ, xong rồi sau 2 tiếng đồng hồ hỏi thầy nói thầy cũng biết, thì người ta mới nói thầy bắt tôi lái tới đây 2 tiếng đồng hồ lái tới đây rồi nghe ngồi 2 tiếng đồng hồ không nói gì hết, không giảng gì hết là xong rồi trả lời cũng không được nữa, thầy phí thì giờ đời tôi khổ dễ sợ, thầy cuối cùng thầy nó làm. Okay, so you should take everything I say with a grain of salt. Okay, don't take me serious. Bởi vì tôi mới đem chuyện tiểu thuyết, đem chuyện CD, đem chuyện đại tử, đem chuyện thế tục, nói chuyện thôi chứ không nói chuyện Phật pháp, người ta nói chuyện Phật pháp, nói chuyện kinh, nói chuyện không, tôi không biết kinh là gì đâu. Unlike these people, they depend on the words of the Buddha and the sutras. I talk about movies, I talk about singers, I talk about actresses, because it's safer. It's something I understand, I know. Yes. I think that, when you ask like that, I don't think that they know that we're all, we don't even know you ask like, is a cow knows a cow? I think we have habit energies and things that we've done and we just propel ourselves in that realm, It's like a demon. Does a demon know he's a demon? I don't think so. We just do what we're used to doing. Well, they know the evil's wrong, right? When you know the evil, you love the evil. No, they just do what they have the energy to do. And they, and also like the Bodhisattva, I think that's boring. He's so good. He says, don't talk about evil, talk about good. Can you talk about good? No, I want to talk about evil. I think that's where the vow power, propels them. They just do it, And you want to be a Buddhist. Huh? I think that's just the way we are. I mean, I don't know if there's a snake knows a snake. I mean, the difference between alligator and snake, I don't think so. What do you think? Không đáng nói là con bò không biết nó không bò, người không biết người. So man don't know that man. Women don't know the women. Careful, don't answer that. I mean, we only know the level where we are and below it, but can you say that a fish knows there's a difference between a fish and a bird? I don't think so. They don't need to know the difference. They only need to know the question you ask is, do they know that they are bodhisattvas, right? I think so that if I need to expand into fish and man is okay. Fish should know they're fish. Yeah, but I think the level of wisdom allows them to see below that, but not above that. Like a bodhisattva can see the hill. Adding another dimension to my problem, yes. It's going all over the place. Yes, I know. Bodhisattva knows a bodhisattva, Do they know? But maybe at birth they don't know. Excellent. You think it's later on. So sharp. I'm trying to lead them, get them lost in that and tell them anything they want, I want. And they can't become black and white.
But you always bring me back to the fundamentals. Excellent. Yes. That takes later on, when they learn to think and they hear about what it's out, they hear about That's right. disciple, that's right. But they get recognized, then they know, but you can figure it out eventually. When they cultivate, eventually they figure it out. Yeah. If they don't cultivate, they confuse just like you and me. You never know. You know? You might notice that they have no sort of power. Hang on. Because it's more. I'm sure it will tell you the more. Let me translate it. Because before we get I favor the English people and not Vietnamese or Chinese. People are like that. You know they have to. I forgot what. That's so bad. We talk about the people when born, they'll know when they start cultivating, they wake up again instead of being confused like the rest of us. Yeah. Hỏi câu hỏi Đức Bồ Tát một lần trở lại câu thứ ba, câu hỏi thứ ba khó ngày hôm nay. Bồ Tát lúc mà sinh ra có biết mình là Bồ Tát không? Thì ông Randy ông nói là không biết. Thì nói là đại khái tôi nói ông nói là người trong một người biết một người. Tôi nói ông nói cũng biết là con bò sao biết con bò. Tôi nói không rất quan trọng để nghe rõ mà nha. Tôi hỏi vậy có nghĩa là ông nói là ông không biết là con bà biết là bà. Để tôi khuyên ông đừng trả lời nhất chỉ là bà, đừng nói là bà không biết họ là bà, nó hơi kỳ rồi. Tôi đùa với ông. Anyway, anh chỉ trả lời để nói là cái ông nhà đăng ông nhắc là nó kể cả lúc nó sinh ra là ai cũng là bị không biết bị ôm vàng ôm khen rồi sẽ bị khen hoài. Cho đến khi mình tu rồi mình phát cái vậy mình thấy nếu không tu mình ra chuyện thành người Bồ Tát ta vẫn có nguy hiểm. Lúc để sinh ra không biết họ là Bồ Tát nữa mà họ lỡ họ bị tu một cái họ chết rồi. So what happened? This is dangerous. Problem is really dangerous. This is why the Bodhisattva knew it's very dangerous. He said, when they're born, they're confused. So if they don't cultivate, they stay confused. So it's a real danger. Right. So the Bodhisattva shouldn't go down. So what happened? It shouldn't go down. I agree with you. That's what Luke said. If I go to Western Rift, you never see me back here again, ever. Right, Luke? Yeah. You there? Smart guy. Reading that text? No. I don't have to. We have to pay the debt. Because there's going to be times when we have to come back. Like when? Like we have to pay off like about like 4,000. Wife. The wife calls you and says, "You come." You think so? Yeah. I don't know you anymore. Let him run out because this is the good part. Hold your thoughts, okay? Because I cannot hold mine. You have to help me out. Ông người trả lời hay, ông nói như vậy, ông nói là thực ra tôi ước tôi biết quan điểm của tôi ước là nếu như một người bạn sanh một cái đâu không bao giờ trở lại đây đâu, ông muốn thật sanh được là đúng không? Nó vẫn chắc chắn như vậy rồi thì ông gia đám ông nói là không như vậy, nhiều khi mình phải trở lại. Chẳng hạn tại sao? Chẳng như tôi nói ví dụ như bà xã mình nói ông tới tôi con dám tôi tới tôi trời tôi xóa hết tất cả thiên địa này gia đình đi tôi qua đó tôi xóa hết cái đường đấy. You go to death, right? So you cut all the leg, right? It's not hard. Western District and you can make a little roll. It's okay. Yes. Oh, said, what about all the karmic debts that you've incurred since the beginning of this time?
It has to be paid off. You don't have to pay them back. You don't have to pay them back to do a bodhisattva. You don't have to pay them back if you become a Buddha. You don't. This is a beautiful thing that looks like about the Western spirit. He skips town and says, sayonara. You know, nice knowing you. No, I will pay. Goodbye wife, goodbye children, you know, it's nice to know you, but no thanks. But you will pay once you become Buddha, and the payment is different. It's different, yeah. It's so to pay. My that doesn't matter anymore. Yeah. I like this thinking. See his logic, he's right. Sure. He's very, very logical. This is why he would not ever become a Buddha like that. Yeah, because you can't be like that because you have a bit of stinginess. You say you don't have the compassion to come back. He wants to become a Buddha the cheap way. It doesn't work like that. It's beautiful. It brings out all the beastie. You look at it and I see how survive. How beautiful I took him to relieve himself. I didn't see anything. He has to ask for out of question. Go on, fast one. Để cho hỏi ai vậy không? Đừng hỏi như vậy. Cho hỏi nó dài lên. Đi theo, rồi nó nổi rồi, không bị tôi gà, không biết, không rõ tôi gà từ ngày luôn, cái buổi này luôn. Hỏi cô những hỏi thứ ba, khó khăn hỏi luôn mà. Vậy chứ mình qua cái phương được làm, mình đâu cần trở lại đâu, trở lại cái gì? Mình tại trở lại, mình tự mình thành thật, mình trở lại đúng không? Thành thật trở lại mình trả gì cái dễ lắm. Mình trả gì nha, đúng không? Đừng nói, đừng trả lời vấn này, nếu cứ suy nghĩ như vậy, không có gì thành thật được. Nên tại Phật á, thành Phật không ai mà thành Phật mà rẻ đi như vậy được á. Mấy người rẻ đi mới ra thành Phật được đấy. Mấy người ta thành Phật tại ta trả giá cao hơn người ta cần trả. And remind you, you become a Buddha because you want to pay a higher price and you owe them. Does it make sense? Yeah. That's how you become Buddha. You cannot say, can I pay you 10 cents on a dollar? That's called bankruptcy. It's not repayment. Okay? Cái gì mới nghĩ rằng đó, mình làm thành Phật á, mình trả cái giá rẻ thì thành Phật nó lợi hơn, không có đâu. Mình thành Phật, cái lý do duy nhất cái việc là thành Phật được là vì cái gì bằng lòng trả cái giá cao hơn mình hơn người ta, mình thành Phật được. Cái mình thành Phật nói như xứ này nó có một cái gọi là phá sản, mình xóa cái nợ mình không được, mình không quay được Phật được. Does it make sense? Thank you. Now we know what kind of person Luke is, okay? Deep down. Để như đây là đừng tưởng hỏi tôi, cứ cho hỏi, nó phải cứ dạy đi, cái gì hỏi đâu, cứ hỏi cho cái gì, nó lòi ra đi chấp đứa cái gì chứ, tôi mới dạy được chứ không hỏi nó cứ giấu rồi sao dạy nó được. Không có, mình rẻ tiền thì nó có mình nói đợi 3 năm nó được câu này. There's no cheap Buddha, right? It's one I will. Mình để họ để người ta thấy cái cách đức người ta cũng giúp người ta được. Tại vì tôi nói cái ông này cứ đợi 3 năm mới được nói câu này, là mình muốn thành Phật không thể nào rẻ tiền hết á. Yes, time is up. Okay, we have to do this one. It makes me feel guilty. Yes, any final questions or comments? Yeah, I come back to that. Any final question? See, this is why it's kind of interesting because in this open format here,
you're coming from so many different angles, which makes the discussion so much more interesting. Sometimes it makes the discussion so much richer, doesn't it? Cái pháp giảng là cái ưu tiên cho đó là ai cũng được tham gia hết, tại vì cái chuyện đàm thoại cái pháp nó đi theo cái sở thích của mọi người, của tất cả mọi người, thành cái pháp nó linh hoạt, nó không bị gò bó bởi cái điều. So maybe go to so the beautiful thing about the Mahayana, about the assembly dharma, and the way you do it is that you're not bound by words or by specific goals or anything. Okay? So wherever people are interested, we follow through and we explore it. Okay, it's open season. Yes. So doesn't give up. Yes. So let's say, what if I go? That's impressive. Look, I mean, you know, if you outgrow that, that's very impressive. See, I let me tell you the truth. Last year, I would not dare bring it out. Now you're at the stage where I can reveal it, and you don't even know you feel embarrassed. Yeah. It's so personal. Okay. It's a personal trait that most of us have when we have to come here, and it's very difficult to you know. See, don't think I sometimes I take chances, sometimes I don't take chances. So today is not even a chance. I'm very impressed with your reaction. It's just like so like it shows and tells you where you are. I knew that for a long time. You finally broke through. Took you a year to break through. That's very good. Okay, so don't ask me for question. Tôi theo trước, tôi biết con kẹt cả năm rồi, mà năm ngoái tôi dám nói chuyện này, năm này tôi dám nói xong cái ông tự ngờ, nhưng thành ra tôi biết là ông phá với phá. He only broke through on recently, about 3 months ago he broke through. He stuck for a long time with this concept. He finally broke through. The concept is very hard to break through because it's so deeply woven underneath. You cannot see it. Đấy là nó khó tại vì nó rất là sâu, very deeply buried. So this is why in the Great Assembly, Dharma is very difficult because people get offended, they leave and they hurt. And that's why sometimes you can go so far and you need to back off. So I'm impressed that confirmed my discovery that he broke through 3 months ago. So now we can talk lightly about it. And cái trong này là cũng kẹt cả năm rồi, hơn cả năm rồi. Mà mới cách đây vài tháng, 3-4 tháng trước nữa được. Thành ra tôi mừng rồi. Bây giờ mình có dám nói cái chuyện này thì còn cái nước dám nói. Yes. Vâng, thưa thầy, 3 năm đã lâu quá. Nói được ra cái gì ta nói được, cái gì ta nói một cái là lẫy bỏ đi ngay, phải với sư cô. Nói là lẫy bỏ đi ra, phải bỏ đi ra. Mấy sư cô tưởng là được yên hơn đó, thầy cho một cái nữa đi, thầy đứng về cho một cái người làm số mà. So I said, so Lon said, 3 years is a long time. I said, yeah, 3 years is a long time, but sometimes so difficult. You cannot touch it. Because if you bring it out, people get so offended, they leave. So I said, for example, just like the Bhikshunis, if you get too close and you get offended and they quit and they leave the temple. Anyway, the translation gets lost. Vietnamese is so much more spontaneous. So don't say that my favorite only English speaking. I also have fun with the Vietnamese as well. Yeah.
Final question có ngày cuối cùng có thắc mắc gì nữa không? Yes, go ahead and ask your final question. Gửi khen gì hỏi 3 câu để ví dụ cái câu thứ 3 để mà chèn ổng vì dám mà câu thứ 4 càng gì So I said, so Luke says he doesn't want to ask the fourth question anymore. I say, yeah, and you become a chicken again. Because I led you to question number 3 to embarrass him, and yet he still wants to ask the fourth. That's a lot of guts. Probably guts. Yes. Thầy mãi khi thầy có thể thầy có mua nhưng bao giờ thầy mua thầy bị mãi thôi đấy. Vì trong khi mua thầy được nhiều cái ý kiến dịch sang cho tụi con nghe. Tại vì cái ý kiến tới thầy xong cái thời giống như là đang học cỏ thầy mãi nghe từ từ bị sợ thầy ánh sáng được việc đó. I have spiritual power now. Wow! This is incredible. Do you see it? You guys see that? I press this button and this thing goes up. Yes. Vậy gì hả? Không, có nghĩa là khi nào thầy không dịch đó, thầy tốt khi nào thầy không dịch ý kiến thì dịch được con nghe còn gì không thầy nhạc. Khi nào thầy không dịch là thầy không dịch. Thầy như thế này. Với con lười, con lợn nó thấy không dịch, dịch gì. So he said we should buy a translation thing so that he can translate for us to the English-Vietnamese, the Vietnamese. We have that, eventually. When I have my big temple by the size of you, the West, you can have whatever you want. I have what I want first. Yes. So let's say that if I go to Pure Land, if I can go, then sometime I go back here just because I want to pay. There's a lot more. There's a lot of reasons that you might go back. Like what? So just because, let's say, to pay the debt, just to clean it. Is that a reason to go back? Why do you want to go to West of this field? To get to a certain level so that I can... No, you want to get to Buddhahood. You can't fool me, bro. I mean, you forget it. Okay, whenever I say you will become a cheap Buddha anyway, I respect that, okay? No one will change his mind. I have no problem with that, okay? You don't need to be cat. Dạ, mọi câu từ khởi đến sợ cài rồi mà biết như bị cài đi. Hỏi dám hỏi câu thứ tư, hỏi câu thứ tư là người Đức mình đi qua đi có cái phương đạt mình sẽ trở lại đây câu hỏi tại sao mình đi dọn trở lại làm cái gì? Hôm nay thì gì khi mình cần trở lại mình trả nợ. Hôm nay hứa là đừng giả bộ cái thầy nữa, hãy cứ biết hứa là nói gì nói cứ nhất định làm Phật rẻ đi, ok? Không có gì trở lại đây đâu, không cần nói, không cần làm bộ là đó đi ra 2-3 câu rồi đi tới câu thứ tư bị ai biết mà không biết cũng lì. So logically, nobody's gonna go back here before they become, at least Bodhisattva or Buddha. So that let me clarify. Where you're sitting right now, you don't want to go back. When you go there, you go there, then you want to go. Right. To certain level, and then right now we are stuck in the mud. Right. It's stinky, smelly, so much suffering. Let's get out. And then I'm not going back. I'm not coming back because it's nothing new. I know it's very time to go. Okay. That's the kind of spirit mindset we have. This is why the Western District and Dharma is so beautiful. Because it's perfect for people like Randy. Is that wait a minute. It's not as great as I thought it will be. Okay?
If I get out of here, I'm not coming back. That's the mindset you want. But once you get there, and you open your wisdom and say, okay, I can go back now. I'm not afraid of it anymore. Okay? I'm not as cheap as I used to be anymore. So it's still okay. You become a Buddha anyway. You become a decent Buddha, not a cheap Buddha, no. But naturally, you don't have to worry about it. Does that make sense? Yeah. The mindset when our living beings in the Western enlightenment is that we're not moved by self-benefit, but when we see the suffering of other living beings, we're moved, we're happy. So you really change your whole perspective. It's not like, what's for me, what can I do to help you? Yeah. It's a really different way of looking at things. It's not something that you can just it's really hard to explain. It's like I don't get up because I'm trying to help myself. I get up because I'm trying to help somebody else. That's it. Right. Really That's weird. the mindset of Buddhism. It's really strange. That's when he said, okay, I don't mind going back because now I can help her. Okay? It's time for me to help her. Because I don't want to suffer. Because I go back, I suffer, and I'm relieving her suffering right there so that she can escape. Does it make sense? Then you become a mindset, having a mindset of Bodhisattva. That's the mindset of Bodhisattva. I think. You buy that? You buy that, Kev? Does it make sense? Yes, Is it consistent like you understand? Yes, that's the way I look at it. Cái này không phải rất là hay. Chồng tôi chỉ còn câu này rất là hay. Để có ý nghĩa. Và thì những người hiện giờ có một cái lý chị giảm cái chị nào hiện giờ cái hiện giờ mình ở đây á thì nó buồn như vậy, nó hôn hám quá, nó cực quá, nó khổ quá, là muốn thoát thôi. Mình thoát mình sẽ thoát mình cứ trở lại thôi. Chỗ này cái gì mình đáng trở lại thôi. Lúc mình qua như rồi mình tu rồi. Okay. Thì muốn như tâm mình đủ. Lúc trước là mưa, lúc thì đi mưa rồi mình làm rẻ tiền được đủ rồi. Qua kia lúc mà mình đuổi, như mình làm Phật cư thì cũng cần một lòng tiền rẻ tiền, chúng ta không đi trở lại. Tâm không đi trở lại. Ở đó tâm mình sẽ đổi. Bây giờ chúng con, bởi vì mình thấy thì bây giờ cái gì nó bị cái vàng vô mình nó che nhiều thấy được. Làm sao có từ thành ra Đức Phật rất cái pháp tê hương và rất hay rồi đó. Nó chỉ cho cái việc thấy cái tiền đó thôi để mà làm thôi qua bên kia rồi thì sức đó sẽ chịu sau. Ok, biết nhiều cũng có lợi vậy. Có tôi với dạy nó ngồi nói chuyện, tôi tưởng tượng qua bên kia sẽ ra sao, nó mình nói chuyện nó vào thôi, nó qua bên kia là hay. Ok. You get that, Janice? Okay, very good. Okay. Mình xin đừng có buồn nha, mai hỏi đi đừng có xài, đừng có nói gì kệ người ta nói. Tôi cho phép đi sư hỏi, ok? Ok. Hỏi gì nếu mà nó buồn mà. No, please ask questions because I miss your question so much. I have nothing to answer. Please ask me questions. No, listen. Okay. All right. I think we stop here today. Okay. Thank you.